Quay đầu nhỏ như một chiếc A-Class hatchback nhưng chiều dài tổng thể thì tương đương với chiếc S-Class phiên bản trục cơ sở dài. Cửa có thể tự động đóng mở và màn hình có thể tự động tối đi mỗi khi phát hiện tài xế liếc. Đó mới chỉ là một trong vài những tính năng vô cùng thú vị về chiếc xe điện đầu bảng của Mercedes, chiếc Mercedes EQS. Và các bạn nên nhớ là Mercedes EQS chứ không phải là Mercedes-Benz EQS. Vì thực tế thì thương hiệu hạng sang đến từ Đức họ đã tạo ra một sub-brand mang tên là Mercedes EQ chuyên dành cho những chiếc xe điện. Loại này giống như chúng ta có cái tên kép Mercedes AMG dành cho những mẫu xe hiệu suất cao và Mercedes Maybach dành cho những chiếc xe sang đầu bảng. Và đó là thông tin đầu tiên mà chúng tôi muốn chia sẻ tới anh em trong video Spotlight về chiếc xe điện Mercedes sẽ có giá bán từ khoảng 125.000 đô ở thị trường châu Âu. Rất kỳ lạ là chiếc Mercedes EQS lại là mẫu xe từ chối phong cách thiết kế cắt giảm gương chiếu hậu và thay thế bằng camera quan sát. Mới đây nhất, cái tên gần đây nhất bị gọt tai là chiếc Genesis GV60. Mặc dù tăng cường được khả năng quan sát điểm mù, giảm cản gió rồi nhìn xịn sò hơn, nhưng CEO của Daimler thì cho rằng có rất nhiều người sẽ bị say xe mỗi khi mà xe tiến về đằng trước và họ nhìn vào màn hình để quan sát một cái chuyển động ở phía đằng sau. Ngoài ra thì lý do chính mà các nhà sản xuất xe kiến nghị với Tổ chức Quản lý An toàn Giao thông Đường cao tốc Hoa Kỳ chấp nhận phần camera quan sát thay cho gương chiếu hậu đó là giảm mức độ cản gió từ 2 đến 7%. Tuy nhiên thì CEO của Daimler thì lại cho rằng khi di chuyển chậm thì năng lượng mà các bạn bỏ ra để duy trì camera, duy trì màn hình nó là một phần thiệt thòi khi chúng ta đặt vào cán cân so với những lợi thế thu được khi di chuyển ở vận tốc cao. Và bởi thế thì chiếc Mercedes EQS cuối cùng sẽ không quá tân thời như chúng bạn. Nhưng đừng vội nói rằng Mercedes EQS là chưa đủ choáng ngợp về mặt công nghệ. Đây là mẫu xe có HUD với thực tế ảo tăng cường, hệ dẫn động 4 bánh toàn thời gian với khả năng đánh lái trục sau lên tới 10 độ cho phép các bạn quay đầu chỉ nhỏ như một chiếc A-Class, rồi khả năng tự động lái ở vận tốc lên tới 60 km/h nữa. Và chưa hết, Mercedes EQS còn được tuyên bố là có khả năng tự động mở cửa khi tài xế tiến tới gần và các cảm biến đánh giá tình huống là an toàn. Rồi xe cũng sẽ tự động đóng cửa khi các bạn đặt chân vào pedal phanh hoặc thông qua một cái vẩy tay. Anh em thử mở ngay cái laptop mà mình đang sử dụng, tôi cho rằng rất ít người có tới 24GB RAM. Và đây chính là dung lượng của một máy tính có 8 CPU được Mercedes đặt dưới cái màn hình khổng lồ vận hành chiếc Hyperscreen của chiếc EQS. Thực tế thì các bạn có tới 3 màn hình khác nhau xuất hiện tới cùng một tấm kính với kích thước lần lượt là 12,3 inch, 17,7 inch và 12,3 inch nữa. Chưa hết thì cấu hình rất khủng kể trên còn dùng để điều khiển 12 bộ chuyển động, tức là mỗi khi mà các bạn tương tác với phần Hyperscreen chúng ta sẽ đều có phản hồi xúc giác tương tự như là cách mà Haptic Touch hoạt động ở trên những chiếc iPhone. Bên cạnh đó thì phần Hyperscreen của EQS cũng có một camera quan sát khuôn mặt để giúp chúng ta thực hiện các thao tác xác nhận sinh trắc học, cảnh báo người lái mất tập trung và điều chỉnh gương ghế theo cấu hình đã đặt trước. Với màn hình rất khổng lồ mà lại không xem được phim thì quả là lãng phí, thế nên Mercedes đồng ý cho người ngồi ghế phụ được xem phim. Tuy vậy thì tài xế sẽ không thể xem được. Mỗi khi mà camera phát hiện tài xế có thao tác liếc mắt thì ngay lập tức Hyperscreen sẽ dim tối phần màn hình xuống. Đây cũng là một chi tiết mà các bạn buộc phải trả thêm tiền để có được. Còn với một cấu hình cơ bản, chiếc Mercedes EQS sẽ có một cái màn hình tương tự như phong cách thiết kế thời gian gần đây của Mercedes nói chung. Về cơ bản thì các bạn sẽ có một chiếc S-Class chạy điện với thiết kế vô cùng lửa mắt. Các bạn sẽ không thể tin được đây là một chiếc xe có chiều dài tổng thể lên tới gần 5,27m nhờ thiết kế rất thon gọn của nó. Và người ta tuyên bố rằng đây là chiếc S-Class có thiết kế thể thao nhất từng được tạo ra. Bên cạnh phần đuôi fastback thì chỉ số cản gió chỉ dừng lại ở 0,2 cũng khiến cho chiếc EQS thực sự là nổi bật. So với chính chiếc Tesla Model S, mẫu xe được tuyên bố là có khả năng khí động học vô cùng tốt với chỉ số dừng lại ở 0,208. Rất có khả năng là chúng ta sẽ sớm có một chiếc xe với cái tên dài ngoằng Mercedes EQ AMG SXX gì đó. Phiên bản 715 mã lực của Mercedes EQS sẽ được ra mắt sau, còn hiện tại chúng ta sẽ có hai lựa chọn là EQS 450 và EQS 580 Formatic. Hai phiên bản kể trên thì lần lượt có cấu hình là một động cơ 329 mã lực và hai động cơ 516 mã lực. Mặc dù rất nặng cân nhưng chúng đều đạt được 100 km/h trong một khoảng thời gian vô cùng ấn tượng. Và là xe điện thế nên cái người ta quan tâm nhất là quãng đường đi được với một lần sạc. Mercedes EQS thì cực kỳ ấn tượng ở 770 km và thông số chính mà chúng ta cần quan tâm ở đây, thứ bị giới hạn ở đây chính là vận tốc. Chiếc xe đầu bảng của Mercedes chỉ đạt được vận tốc tối đa là 209 km/h để giữ được quãng đường đi thật dài. Chưa rõ về mặt thực tế như thế nào nhưng theo tuyên bố của nhà sản xuất Đức thì EQS cũng rất ấn tượng với khả năng sạc 15 phút mà đi được tới tận 300 km. Và các bạn chắc còn nhớ cách đây khoảng một vài phút chúng ta nói tới việc đánh lái trục sau tới 10 độ. Đây là một tính năng mở rộng qua phần mềm và các bạn sẽ phải trả 571 đô la để sử dụng trên mỗi năm, đồng thời buộc phải có gói camera 360. Còn nếu không, trục sau chỉ đánh lái được 4,5 độ.
phải cái tên nào khác mà Mercedes EQS mới là cái tên bắt đầu cho kỷ nguyên xe điện của thương hiệu hạng sang đến từ Đức. Họ cũng có một kế hoạch vào năm 2028 dừng hoàn toàn việc phát triển các mẫu xe mới sử dụng động cơ đốt trong. Mặc dù chưa được bán ra ở nhiều thị trường phát triển, nhưng vào trang web của Mercedes Việt Nam các bạn sẽ thấy ngay chiếc Mercedes EQS với dòng chữ sẽ ra mắt, đủ cho thấy tầm quan trọng của mẫu xe này. Giá bán sẽ luôn luôn là rào cản cuối cùng để thuyết phục người ta chuyển từ một chiếc xe động cơ đốt trong đổ xăng trong vòng 10 phút sang một chiếc xe điện với giá bán có thể là gấp rưỡi sẽ không phải là chuyện một sớm một chiều. Video vừa rồi là một vài chi tiết thú vị về chiếc xe điện đầu bảng EQS. Hy vọng là đã giúp cho các bạn có thêm những thông tin quan trọng về một chiếc xe cũng quan trọng nữa. Và như thường lệ thì nút share ở ngay phía bên dưới, nó không tốn của các bạn quá 3 giây và là miễn phí, nhưng giúp ích cho team Gap rất nhiều. Hẹn gặp lại các bạn ở một video tiếp theo.